Tháo thì tháo được nhưng mà nó cong hết rồi này. Này, ôi giời. Vặn vào nhá. Hơi mỏng. Rồi thêm một cách nữa để mình có thể làm những cái mà dụng cụ mở này, thì ngoài các bạn không biết cắt, mình hoàn toàn có thể mua cái này. Cái này chính cái lưỡi cưa ống ấy. Cái này thì mình dùng để cưa cái này cũng được. Mình có thể rũa này được cái này. Mà thời gian rũa này nó sẽ lâu hơn. Yêu cầu anh em phải tỉ mỉ hơn đấy. Đấy thì mình rửa cái này xem như nào nhá. Đây là rửa này. Đó. Nên các bạn lấy cái này mình làm một đường trước đã. Đây nó có dãy này rồi. Giờ ngồi trong cái cưa này. Làm phải rất là lâu, làm cũng được nhưng đứa lười thì mình thích làm máy nhanh. Đấy. Đấy nhá, mình dùng sẵn một cái này. Sẽ kẹp vào tô. Cưa thử xem nào. Cưa được nhá.
Rồi, mình cưa được gần tiếng đồng hồ đây. Đưa tay này. Để chúng ta thử xem nhá. Đó. Được rồi, cái đầu xăm nào. Lại gần 1 tiếng đồng hồ không? Đây. Sau 1 tiếng thì mình sẽ được một cái như này. Cái này thì nó sẽ cứng hơn là cái bằng máy nhá. Rồi mình sẽ thử sang cái mình sẽ thử sang cái xăm xe đạp này nhá. À quên, cái xăm xe máy quên. Đây. Cái này nó khó lắm không ạ? Ra này. Mãi trời tối mịt luôn này. Đây, ra ngay. Cái này chắc cực kỳ luôn. Đây, cái này nó lọt đến tận đây cơ mà. Chỉ bảo đảm là anh em mình có thể tháo thoải mái, hoặc là mình có thể muốn mài sâu hơn tí cũng được. Để mài sâu hơn một tí. Đó. Thế này thì nó cũng ăn rồi. Đó. Lại nhá. Mà cái món này mệt phết đấy rồi. Đây, cho vào đây. Đã 5 người rồi. Đây, cắm cái đây vào này. Chắc lắm. Cực chắc luôn. Đấy. Này, tháo ra này. Đúng rồi, mài tay thì ngon hơn nên là bằng máy ạ. Chắc lắm. Rồi, như vậy ngày hôm nay chúng ta vừa chế tạo một cái ti để mở cái van gạo xe máy bằng cả hai cách, máy với cả lại máy bằng tay. Cái cách bằng tay thì nó hiệu quả hơn, thì gạo sắc các thứ ngọt hơn rất là nhiều. Nó không như cái máy thì mình dùng cái lưỡi mỏng cơ, lưỡi nó dày quá cắt. Đấy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip và thấy video hay. Các bạn nhớ like, subscribe kênh để xem các video tiếp theo nhé. Chọn đúng này đã.